Cũng giỏi lắm. Dạ. Giáo lý cũng nói chuyện mình thấy không phải là người tầm thường. Dạ. nói chuyện này đôi khi mới thấy ông ta là cái là Phật á, chứ không phải tầm thường đâu. Dạ. Mà thường đi không là ông Phật á. Dạ. Bởi vì nên cả thế giới đều biết ông mà. Dạ. Đi thuyết pháp cùng khắp nơi hết. Chỉ có Việt Nam không có qua được thôi. Dạ. Thế thầy bây giờ ở đâu ạ? Thầy Tịnh Không ạ? Hả? Thầy Tịnh Không bây giờ ở nước nào? Nói nhỏ không nghe. Hòa thượng Tịnh Không hiện giờ đang ở nước nào sư ông? Hả? Hòa thượng Tịnh Không hiện giờ đang ở nước nào sư ông? Đài Loan hả sư ông? Đài Loan. Dạ. Thầy mới thăm ông ở Đài Loan đây. Dạ. Thầy sang đấy được mấy ngày? 7 ngày. 7 ngày. Thế đoàn của thầy đi có đông không? 30 mấy người lận ha. Dạ, 30 mấy người. Đông dữ. Họ đi họ chứ thầy đâu cần đi qua thăm hòa thượng nữa. Dạ. Mà rồi 30 mấy người đó họ nói nếu có thầy đi thì họ mới gặp được hòa thượng. Dạ. Còn nếu không thầy không đi thì họ khó gặp hòa thượng. A Mi Tho Phật. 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 Dạ, thưa quý vị, đây là đức tướng dung nhan của hòa thượng. Thầy hỏi là lúc gặp nhau ở châu Úc á, có về Việt Nam không? Thầy hỏi như vậy. Có về Việt Nam ở 7 năm. 他回来越南嘛，去年啊，去年啊。Cố gắng nhờ hòa thượng chỉ dạy đó, về bệnh tu hành khá lắm. Lão和尚说，他跟师父指导回来越南修行很好。在越南多多的劝大家。Lão Pháp Sư nói là ở Việt Nam là nên khuyên nhiều người niệm Phật. Ở Việt Nam hiện thời cái tịnh độ của hòa thượng đó hưng thịnh lắm. Lão和尚说là hiện在在越南跟着法师修行呢很多。Hồi đó giờ đó thì cái tịnh độ đó chưa được tốt lắm. Mà từ hồi mà có cái ảnh hưởng của hòa thượng đến Việt Nam đó thì bây giờ tiến bộ nhiều. Lão Pháp Sư nói 从前呢修净土啊不是很好，自从听到法师讲经说法影响很大。 Bây giờ cái hình ảnh của hòa thượng á ở Việt Nam nhiều lắm. 一些照相của法师很多在越南。 Giáo lý của hòa thượng á, cái giáo lý tịnh độ đó cũng là phết trương nhiều lắm. 这高就是教导法师教导呢
净土在越南很多，书có ra. Con rất là đội ơn Hòa Thượng đã mặc dầu chưa đến Việt Nam nhưng mà cái hạnh của Hòa Thượng cũng như giáo lý Hòa Thượng đã tràn ở Việt Nam khá nhiều rồi, thành ra chúng con phải lễ Hòa Thượng để cảm ơn. Lão和尚说，虽然法师没到越南，但法师说法讲经在越南，可以说很多人都可以听到，很感恩法师，这个和尚说要拜拜法师，感恩法师。Bây giờ cho Hòa Thượng cho phép con lễ Hòa Thượng 3 lễ, hồi đó giờ chưa bao giờ cho. Bữa nay là cho phép con lễ 3 lễ để tỏ lòng tri ân của chúng con, của Việt Nam đối với Hòa Thượng. 现在老和尚请求法师给和尚拜三拜，感恩法师。不用，我们không cần. Thôi, không có lễ bây giờ. Cho con xá đi. Xá. Không thể. Amito Phật. Amito Phật. Amito Phật. Dân nhàn đi tháp tùng cùng Hòa Thượng có đúc một pho tượng để ở tại tỉnh thất hàng ngày đảnh lễ Hòa Thượng, cho nên hôm nay được gặp Hòa Thượng. 在他个道场每天他都拜佛，拜这个像，拜这个。Đây là cái bộ kinh Phật Thuyết Đại Thừa Vô Lượng Thọ mà nghe theo lời Hòa Thượng ở chùa chỉ có tụng một bộ kinh thôi. 那个书就是无量寿经，无量寿经。Và khi quy kính Hòa Thượng qua làm 4 cái chữ ân sư trí trọng bằng vàng qua cúng dường cho Hòa Thượng. 法师是说很敬重老法师他有四个字就是了恩师居中，恩师居中。Dần lên Dạ là đây 2 cái bông sen có Phật tử cúng dường. 这两个莲花是今天做的，今天做的。Có Phật tử bên Nhật cúng dường. 这个沉香呢là喺日本居士送給法師送。Mang dân cúng dường cho Hòa Thượng. 這個是我們全體一切供養法師。Cả ở tại Pháp hội cứ một ngày là 1000 người niệm Phật 4 chữ đi tu theo cái hướng của Hòa Thượng. 法師的道場每一天有1000人念4句阿彌陀佛繞佛念佛，每天10個鐘。
Từ 2010 á, được gặp Hòa Thượng chỉ một môn thâm nhập theo cái hướng của Hòa Thượng. 3 năm nay, bữa nay qua tri ân Hòa Thượng, như lời Ngài dạy, chỉ một môn thâm nhập là thành tựu trong 3 năm. Hôm nay thấy rất là viên mãn, đến tri ân Hòa Thượng. 2010年来见到法师他根据法师的指导，他回来他修3年有这个成果，他今天来到这里了感恩法师，感恩法师。Tại Việt Nam thì cũng có lập cái phòng vãng sanh tại tỉnh Thất. Rất nhiều người hàng ngày bị bệnh nan y, họ vô đó họ niệm Phật để giảng sanh. 有建立房间呢给他们病的人念佛助念，给他们往上。Bây giờ cái pháp của Hòa Thượng như Hòa Thượng Thiện Huệ nói là ở Việt Nam người ta quý kính Hòa Thượng, và bên Việt Nam giáo hội Hòa Thượng Quảng Hiển, trưởng ban trị sự, thỉnh Hòa Thượng về một lần. Có cái lời như vậy thì để Giảng Nhàn chuyển cái lời là cho Hòa Thượng như vậy. 越南很多法师都很感念老法师想请老法师走一趟越南。听老法师说呢，一门深入，长时宣教。Dạ, giờ chúng con thành kính mời Hòa Thượng có những lời chỉ dạy khai thị cho chúng con. Dạ, A Mi Thô Phật. 是有一些话指导我们这个法师说，我多听经，多念佛可以化解灾难。 pháp sư nói là nghe kinh nhiều, niệm Phật nhiều có thể hóa giải tai nạn. 对，所以大家努力。 tất cả đều phải nỗ lực. 师父他蛮想跟你们在下面合照。这里找一个。 Dạ, A Di Đà Phật. Ở đây là nhân duyên rất là thù thắng. Chúng con được chụp hình lưu niệm với Hòa Thượng sau một buổi thuyết pháp. Chúng con vô cùng hoan hỷ quý kính Hòa Thượng đã cho chúng con một thời pháp, và tiếp chúng con cùng đi đến đây đảnh lễ được Hòa Thượng. Ở đây là nhân duyên chúng con rất là quý kính Hòa Thượng, và chúng con luôn luôn ghi nhớ những lời dạy của Hòa Thượng để chúng con hành trì theo, để một đời này rốt ráo vãng sanh. A Mi Thô Phật. Được. 他们在家居是有另外，我们有备给他们。 Dạ, chúng con vô cùng quý kính Hòa Thượng. Chúng con dạ. Dạ. Dạ, được. Không được à? Đủ. Dạ, được. Dạ, chúng con quý kính Hòa Thượng, chúng con nghĩ Hòa Thượng là một vị Bồ Tát Tái Lai, chúng con suốt trọn cuộc đời nương theo để mà hành trì. 法师说，法师也很尊重老法师92岁，92岁，那是我说。昨天也是见悟道法师去，他也
Chú phiên dịch đi, chú phiên dịch. Cảm ơn. Nhân viên rất là thù thắng được gặp Đại Lão Hòa Thượng Tịnh Không Pháp Sư chụp hình chung trong một buổi chiều rất là lý tưởng. Đây là mơ ước của Giáng Nhàn bao nhiêu năm đảnh lễ Hòa Thượng cũng như là nương theo cái hướng dẫn sự tu tập của Hòa Thượng mà thành tựu được, đó là thích chuyên trì tụng một bộ kinh Vô Lượng Thọ, niệm 4 chữ A Di Đà Phật để thành tựu được cái sự tu hành của mình. Hôm nay nhân viên rất là thù thắng được đứng ngồi bên cạnh Hòa Thượng để chụp hình. Quý Phật tử tất cả mọi người ở Việt Nam đều được chụp hình. Đây là một nhân viên mà hy hữu hiếm có. Giáng Nhàn xin đem cái thông tin này gửi đến tất cả mọi người khắp nơi trên thế giới. Năm nay Hòa Thượng đến 18 tuổi mà gương mặt của Ngài rất là đẹp. Đây là biểu hiện một sự kết quả công phu tu hành là chuyên niệm Phật, ăn chay, phóng sanh và tụng một bộ kinh Vô Lượng Thọ, và Ngài giảng một bộ kinh Vô Lượng Thọ mà Ngài thành tựu như vậy. Chúng con nguyện nương theo cái oai đức của Hòa Thượng và nương theo lời chỉ dẫn của Hòa Thượng để chúng con tiến bước trên cái lộ trình để về Tây Phương Cực Lạc. Giờ đây con ngồi bên cạnh Hòa Thượng, con cảm nhận được cái từ trường, năng lượng của Hòa Thượng rất là thù thắng. Với cái lời giảng của Hòa Thượng, chúng con tưởng như là Ngài ra đi lúc nào cũng là do sở thích của Ngài. Cho nên thành ra cái sự giảng sanh của Ngài tự tại. Giáng Nhàn nghĩ rằng cái linh tính và cái cảm giác Giáng Nhàn nghĩ rằng chắc Ngài chắc chắn là một vị tổ thứ 14, sâu tổ Ấn Quang Đại Sư. Đây là sự tâm thành tha thiết của chúng con, những người trong đoàn đã tha thiết cho nên mới được đến đây đảnh lễ và chụp hình lưu niệm với Hòa Thượng. Đây là một nhân viên rất là thuần thắng. Chúng con cảm ơn và ghi nhận cái công đức của Hòa Thượng đến hôm nay rất là thù thắng. Hôm nay đã đầy đủ nhân viên được chụp hình lưu niệm, và sau một buổi thuyết pháp, Hòa Thượng đã chỉ dạy rất là kỹ càng, cặn kẽ, kỹ càng để cho chúng con nương theo lời chỉ dặn của Hòa Thượng. Tâm tưởng sự thành, con nghĩ rằng trong cái giấc mơ được lên trên núi ngồi với Hòa Thượng thì giấc mơ hôm nay đã trở thành hiện thực. Đây là đức tướng của Hòa Thượng mà Giáng Nhàn ngồi gần cạnh bên Ngài, thấy Ngài rất là tròn đầy, phúc hậu, đầy đủ đức tướng. Thưa quý vị, 88 tuổi mà không có một nét nhăn, và giảng 2 tiếng đồng hồ. Sau khi được Hòa Thượng khai thị xong, chúng tôi được mời xuống để chụp hình lưu niệm với Ngài. Điều này ai cũng mong muốn và mơ ước. Mọi người nãy giờ đã chờ đợi cái giây phút kỳ diệu này lâu lắm rồi. Chúng tôi nhìn Đại Lão Hòa Thượng Tịnh Không mà trong lòng dâng lên niềm cảm xúc dạt dào. Cảm giác như những đứa con bao ngày xa cách nay được quây quần bên người cha lành yêu kính. Lần lượt tất cả mọi người từng nhóm thay phiên nhau chụp hình chung với Ngài. Ai cũng lộ ra vẻ hân hoan, hớn hở và hãnh diện vì được đứng kề cận bên Ngài trong tấm hình lưu niệm. Mọi người đều tranh thủ để có một tấm hình chụp chung với Ngài, vì không biết trong đời còn có cơ hội được gặp Ngài nữa hay không. Vì vậy, mọi người rất trân quý cái cơ duyên này. Sau khi chụp hình xong, Đại Lão Hòa Thượng của chúng ta nắm tay Hòa Thượng Thiện Huệ đưa tiễn ra xe. Mọi người ai cũng tranh thủ quay phim, chụp hình giây phút cảm động này. 2 vị Hòa Thượng tay trong tay đi trong đoàn người đang tiến ra chiếc xe đậu ở phía trước. Theo sau, xung quanh là cả đoàn chúng tôi. Khi ra đến xe, chúng tôi không ai nỡ lên xe, tiếp tục tranh thủ những phút giây ngắn ngủi nhìn Ngài lần cuối. Nhưng cuộc vui nào cũng phải tàn, buổi gặp gỡ nào cũng phải đến lúc chia tay. Chúng tôi lưu luyến bệnh rịnh lên xe mà mắt cứ nhìn Ngài không chớp. Sao thời gian không ngừng lại để cho chúng tôi được gần Ngài thêm chút nữa? Chúng tôi bước lên xe mà lòng thầm nhủ: Đạo sư ơi, chúng con xin phép tạm biệt Ngài và mong rằng
tương lai vẫn có cơ duyên gặp lại Ngài lần nữa. Chúng tôi sau khi đã lên xe hết, nhìn ra phía cửa kính, vẫn thấy Ngài còn đứng đó, chắp tay cung tiễn cả đoàn chúng tôi. Cho đến khi xe chạy gần khuất dạng nơi khúc quanh, chúng tôi vẫn thấy Ngài còn đứng đó. Nhiều người trong chúng tôi cố kìm đi dòng nước mắt hạnh phúc và cảm động. Ân sư, Ngài đã dạy chúng con một bài học cuối cùng trước khi chia tay. Thầy đã đi rồi, thầy về cõi Phật an nhiên, bỏ lại chùa xưa, đêm buồn trăng mây gió ngầm ngùi. Thầy đã đi rồi, chuông chùa buồn như tiếc thương, để chốn ta bà muôn chúng đổ mắt tuôn lệ trào. Thầy ơi, cõi đau tình ngàn năm khắc ghi, tâm từ tài ngời sáng ngàn sao, đất linh địa mãi mãi còn ghi. Tòa ngát hương trầm, nguyện cầu Đức Phật gia ân, cõi tình dường tâm, ân thầy ban muôn phép nhiệm màu, để chốn nơi này muôn đời luôn luôn sáng tươi. Nguyện giữ ân thầy muôn chúng độ khắc sâu đạo tình. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát lòng Bồ Đề, hết một báo thân này, sanh qua cõi Cực Lạc. Trong sanh tử luân hồi, dù rằng biển nghiệp mênh mông, núi tội chập trùng, Di Đà từ phụ chưa hề xả bỏ mỗi một khát vọng tha thiết nào muốn về của đứa con tha phương, thời thời đưa tay ra tiếp dẫn, từ bi cứu bạc tất cả khổ ách của chúng sanh. Cố hương xa cách đã bao thu, khẩn thiết quy tâm đừng ngừng nghỉ. Ta niệm Di Đà, Phật niệm ta, thiên chân phụ tử cùng tương hợp. Mai đây hội ngộ ở quê nhà. Nói đến liên bang 2 hàng lệ, diêm phù khổ thú thật bi ai. Thế xuất thế gian nghĩ cho mãi, không niệm Di Đà thì niệm ai. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà